Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái bông hoa hướng dương như thế này để mình có thể sử dụng làm móc khóa, móc treo hay là trang trí mũ, váy, áo tùy ý thích. Nguyên liệu mình sử dụng để hướng dẫn trong cái video này thì mình sẽ sử dụng len miêu cotton, về kim móc là kim 3.0 nhé, kéo và kim khâu ạ. Đầu tiên thì mình sẽ móc phần nhụy hoa trước, các bạn quấn vòng quanh ngón tay để mình tạo vòng tròn ma thuật. Các bạn sẽ móc một mũi bính thôi, tuy nhiên thì mình sẽ kéo dài cái mũi bính này một chút. Các bạn sẽ móc là 10 cái mũi. Các bạn sẽ móc mũi nửa kép chập 4 chung chân vào vòng tròn ma thuật, sau đó một bính và lặp lại 10 lần. Một, hai, ba, 4, một mũi bính, lặp lại 1, 2, 3, 4, một bính. Cứ như vậy mình sẽ lặp lại 1, 2, 3, 4, một bính. Các bạn sẽ lặp lại thêm 7 lần nữa để mình sẽ có 10 cái cụm này nhé. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc một trượt vào trước cái mũi chập này. Bạn đưa mũi móc vào đằng sau. Mình kéo cái đầu dây này để cho cái vòng tròn của mình nó nhỏ lại. Mình sẽ móc hai cái mảnh nhụy như thế này. Thì cái mảnh này các bạn sẽ buộc gọn cái dây ra phía sau nhé. Mình sẽ giấu ở đằng sau cái nhụy này. Nó sẽ gồm có hai mặt như thế này. Một, mình sẽ giấu ở phía trong nên là nó cũng không ảnh hưởng nhiều. Các bạn làm thêm một cái nhụy nữa như thế này, nhưng mà mình sẽ không cắt chỉ đâu nhá. Các bạn sẽ để chỉ để mình móc tiếp. Sau khi móc được cái nhụy thứ hai này rồi, các bạn đi lên một bính. Mình sẽ khâu ghép hai cái mảnh lại với nhau. Các bạn sẽ nối một mũi tương ứng với một mũi, bắt đầu từ cái chân đầu tiên mà mình vừa móc mũi trượt ấy. Các mũi đơn nhé. Cứ thế mình sẽ móc một cái mũi với một cái mũi bên này. Mũi tiếp theo. Chú ý là quay mặt phải ở hai đầu nhé. Cứ như vậy, các bạn sẽ nối một mũi đơn vào mỗi mũi móc ở nhụy hai bên. Các bạn móc đến hết hàng, mình sẽ có là 20 mũi đơn. Sau khi có 20 mũi đơn thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên. Để kết thúc hàng này. Cánh hoa thì mình sẽ móc bằng màu hồng. Các bạn có thể phối màu tùy ý thôi. Mình sẽ lấy mũi móc từ cái chân bên trước này nhé, ở chân phía trước này. móc 3 mũi bính.
các bạn sẽ móc một cái mũi kép chập 10, mũi nửa kép chập 10 vào hai chân móc. Ở cái chỗ này nó sẽ có một cái mũi trượt này thì các bạn chú ý bỏ qua này. Ở trên này mình đã móc đủ 20 mũi đơn luôn nhé, không tính cái mũi bính bắt đầu đâu. Thì mình ở đây mình sẽ bỏ qua cái mũi trượt này, mình móc vào hai bên. Coi đây là một mũi này, và sang bên này là một mũi này. Các bạn sẽ móc chập 10 vào hai mũi này thì mỗi mũi mình sẽ móc 5. 1 2. Bạn kéo cái mũi nó dài lên nhé. 3 4 5. Sang chân bên này mình giấu luôn cái chỉ thừa ở đằng trong mũi móc. 1 2 3 4 này. Một lần nữa. 5. Mũi nó sẽ hơi to, hơi dày nên nó sẽ hơi khó móc. Một trượt. Các bạn chú ý khi mà mình móc cái mũi bính này, các bạn sẽ cố gắng siết chặt tay nhất giúp mình có thể để cái đầu cánh hoa nó được cụm lại, hoặc các bạn có thể bóp chặt hai đầu như thế này để mình dễ móc hơn. Sau đó siết chặt cái mũi đấy. Móc 3 mũi bính nữa, rồi một đơn vào cái chân bính này, cái mũi chập này. 3 mũi bính, một trượt vào cái mũi đơn mà mình móc cánh sau, móc phía sau. Như thế này là mình đã có một cánh hoa. Thì các bạn sẽ móc 9 cánh hoa nữa như thế này. Một bông hoa của mình sẽ có tất cả 10 cánh. Lại tương tự 3 mũi bính này thì các bạn sẽ móc vào 2 mũi đơn tiếp theo nhé. Móc mũi chập 5 vào mũi đơn tiếp theo này. 1 2 3 4 5. Sang chân bên cạnh, mũi đơn bên cạnh mình móc 5 nữa. 1 2 3 4 5. Chập. Chú ý siết mũi này. 3 bính, một đơn vào cái chân chập. 3 mũi bính, một trượt xuống cái mũi đơn thứ hai. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại thêm 8 cánh hoa nữa. Đến cái cánh cuối thì bình thường nó sẽ hơi khó móc một chút, nên mình có một tip nhỏ cho các bạn. Đó là khi móc mũi cuối thì các bạn sẽ giữ tay này, mình gập lại, gập cánh hoa này lại, 2 mũi móc của mình ấy ạ. Sau đó thì mình sẽ móc, thì mình sẽ không bị vướng và sẽ dễ móc hơn ạ. Hai, 3 4 5. Chân bên cạnh. 1 2 3 mình bị tuột một chút, còn 2 mũi nhé. 1 2 3 4 5. Mình cố gắng lấy cái ngón này để chặn mũi. Sau đó chập
Thì đến đây cũng siết cái mũi này lại. 3 mũi bính, 1 đơn, 3 bính, 1 trượt và cái chân phía chân thứ hai. Chỉ thừa ở đây thì giấu rất là dễ. Các bạn đưa chỉ ra đằng sau con mũi đơn, rồi mình luồn dưới những cái mũi móc, cái mũi chập này, nó rất là chắc và dễ giấu rồi. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái bông hoa này rồi. Các bạn có thể sử dụng để làm móc treo, móc khóa nhé. Hoặc là mình có thể trang trí trên áo, mũ tùy ý thích. Ở đây thì cái hình bông hoa màu vàng của mình nó hơi to hơn một chút, là do cái sợi bên trong này nó cũng là một cái loại mưu cotton, nhưng mà mưu khác nó xù sợi nó to hơn, nên là làm cho cái nhụy của nó to hơn. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.